Xin chào các bạn, lại là Minh An đây. Màu xanh lá có sến và khó phối màu như các bạn nghĩ không? Cùng xem hết clip ngày hôm nay, xem Minh An sẽ thiết kế mẫu nail phối màu xanh lá sẽ thế nào nha. Nail vân đá là một bộ môn nail khi nhắc đến cực kỳ thu hút khách hàng cũng như các bạn đã và đang theo học ngành nail. Các bạn chuẩn bị nền móng phủ nhẹ một lớp sơn bay, dùng kim tuyến loang nhẹ ra ở hai phần đầu móng. Để tạo độ ẩn đẹp hơn, bạn dùng xà cừ có ánh xanh và cho đi hơi khô. Tiếp đến dùng gel vẽ màu trắng tạo thành những rận sóng và phía dưới sơn sẽ tán loang dần ra. Để dễ tán hơn, bạn có thể dùng gel loang nhé. Dùng sơn nước gạo và màu xanh để ở vị trí giữa hoặc các góc và loang dần ra một lần nữa và cho đi hơi khô. Dùng tiếp gel vẽ màu đen, vẽ tạo vân đậm nhạt. Để tạo được những đường vân đẹp, bạn liên tục nhắn cọ và nhả cọ cho đường vân mềm mại hơn. Cuối cùng, bạn phủ một lớp top gel, vậy là Minh Đan đã hoàn thành mẫu nail vân đá rồi. Các bạn có thấy mẫu nail vân đá kết hợp với hai màu xanh này có đẹp và lạ không? Chúc các bạn sẽ thực hiện thành công và có thêm thật nhiều ý tưởng design những màu xanh nữa nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Nhấn theo dõi fanpage để được xem những video mới nhất của Minh Đan nhé.